Quốc Anh chào tất cả các bạn. Bây giờ là 22 giờ 22 phút. Đây là thời gian thiêng liêng để tất cả chúng ta cùng nhau lắng nghe những câu thần chú về tình yêu. Những câu thần chú đầy sức mạnh và oai lực này có thể giúp chúng ta giải phóng chướng duyên của mình. Đó là những năng lượng rung động thấp, năng lượng tiêu cực đã tích lũy sâu dày trong tiềm thức của chúng ta, ngăn cản chúng ta có được một tình yêu như ý nguyện, giúp chúng ta giải phóng tất cả nghiệp lực của chúng ta trong tình duyên. Và chúng ta còn cùng nhau cộng hưởng lời cầu nguyện. Khi chúng ta thực hành trải tâm từ, phóng chiếu tình yêu thương vô điều kiện bằng cách khởi lên lời cầu nguyện, chúc phúc cho tất cả mọi người may mắn trong tình duyên. Chúng ta đang thực hành quy luật cho và nhận trong vũ trụ này. Những gì chúng ta cho đi luôn là những gì chúng ta nhận về. Khi chúng ta cho đi bằng trái tim chân thành, tình yêu vô điều kiện, chúng ta được vũ trụ đền đáp vào đúng thời gian thần thánh. Ngay bây giờ, tất cả chúng ta hãy thả lỏng toàn thân của mình. Hít vào thật sâu, thở ra thật nhẹ nhàng. Nghi lễ tâm linh này đang trợ duyên cho tất cả chúng ta. Tôi biết ơn ngọn đèn tâm linh trí tuệ. Tôi biết ơn quả cầu tình yêu thạch anh hồng. Tôi biết ơn thạch anh trắng. Tôi biết ơn nước. Tôi biết ơn hoa. Tôi biết ơn tất cả những điều tốt đẹp thiêng liêng đang hiện hữu ngay bây giờ để trợ lực cho tất cả chúng ta trong nghi lễ này. Ngay bây giờ, chúng ta hãy quan sát, chứng kiến, tập trung tại luân xa tim, luân xa thứ tư. Hít vào thật sâu, thở ra thật nhẹ nhàng. Khi luân xa tim cân bằng, chúng ta có thể đạt được tất cả những ước nguyện trong tình yêu của mình. Tuy nhiên, khi có những rung động thấp năng lượng tiêu cực bám vào trường năng lượng của luân xa tim, chúng ta có thể gặp những chướng duyên trong cuộc đời của mình. Chúng ta hãy buông bỏ quá khứ, buông bỏ những chấp trước, để có mặt ở khoảnh khắc hiện tại này. An trú trong chánh niệm. Chúng ta là biểu hiện của rung động cao. Chúng ta là biểu hiện của tình yêu vô điều kiện. Hãy quan sát một điểm sáng màu hồng xuất hiện ngay luân xa tim. Điểm sáng màu hồng này là biểu tượng của tình yêu vô điều kiện, nguồn năng lượng vĩ đại trong vũ trụ này. Hãy quan sát chứng kiến điểm sáng màu hồng này bắt đầu quay đều, lớn dần, mở rộng, liên tục mở rộng. Nguồn sáng màu hồng này rực rỡ chói lóa, chiếu vào cơ thể của chúng ta, từng ngóc ngách, từng tế bào và nguyên tử của chúng ta, lan tỏa ra trường năng lượng và hào quang của chúng ta. Chúng ta đang được bảo vệ và che chở bởi một nguồn năng lượng ánh sáng màu hồng bao quanh toàn bộ cơ thể của chúng ta. Và ngay lúc này đây, chúng ta hoàn toàn thư giãn và cảm thấy nhẹ nhàng, lắng nghe những câu thần chú đầy sức mạnh, oai lực, lặp đi lặp lại. Nhất tâm trong chánh niệm. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu. Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau. Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi.
Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu. Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau. Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi. Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu. Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau. Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi. Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu. Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau. Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi. Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu. Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau. Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi. Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu. Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau. Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi. Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu. Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau. Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi. Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu. Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau.
Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi. Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu. Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau. Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi. Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu. Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau. Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi. Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu. Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau. Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi. Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu. Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau. Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi. Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu. Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau. Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi. Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu. Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau. Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi. Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu.
Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau. Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi. Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu. Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau. Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi. Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu. Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau. Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi. Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu. Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau. Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi. Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi là người may mắn trong tình duyên. Tôi luôn mang đến bình yên và nhẹ nhàng cho người yêu của tôi. Tôi luôn biết lắng nghe và chia sẻ với người tôi yêu. Tôi luôn được người yêu tôi tôn trọng và yêu thương sâu đậm. Tôi nhớ người yêu của tôi. Người yêu tôi cũng rất nhớ tôi khi chúng tôi ở xa nhau. Tâm hồn chúng tôi luôn hướng về nhau. Tôi đem lại rất nhiều may mắn cho người tôi yêu. Người tôi yêu đem lại rất nhiều may mắn cho tôi. Chúng tôi làm gì cùng nhau cũng có kết quả tốt đẹp. Gia đình rất ủng hộ tình yêu của chúng tôi. Vũ trụ luôn che chở cho tình yêu của chúng tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Ngay bây giờ, tất cả chúng ta hãy cùng nhau trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu vô điều kiện bằng cách cùng nhau cộng hưởng những lời cầu nguyện chúc phúc cho tất cả chúng ta luôn gặp may mắn trong tình duyên. Hãy cùng với Quốc Anh lặp đi lặp lại 108 lần lời cầu nguyện nhất tâm trong chánh niệm. Khi chúng ta lựa chọn đức tin và tình yêu ngay bây giờ, chúng ta có thể cảm nhận được sự vi diệu ngay khoảnh khắc hiện tại này. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ.
Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm.
Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn,
chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ.
Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm.
Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tất cả chúng ta vừa lắng nghe những câu thần chú linh ứng thu hút tri kỷ và khiến tình yêu của chúng ta càng ngày trở nên sâu đậm bền chặt. Và chúng ta cũng vừa cùng nhau cộng hưởng lời cầu nguyện, thực hành quy luật cho và nhận trong vũ trụ này. Cho đi với tình yêu vô điều kiện, chúng ta luôn được vũ trụ đền đáp vào đúng thời gian thần thánh. Và tất cả chúng ta có thể bấm vào nút đăng ký kênh để nhận được thông báo khi Quốc Anh chia sẻ trực tiếp tại kênh Trị Liệu Tâm Trí Cân Bằng Năng Lượng. Quốc Anh chúc tất cả các bạn thật nhiều sức khỏe và may mắn. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả các bạn.